Kính thưa quý bạn đạo, một trong những di sản quý báu mà Đức Thầy Lương Sĩ Hằng Vĩ Kiên đã để lại cho vô vi chúng ta là hơn 1.000 bài thơ mà Đức Thầy đã bắt đầu viết từ những năm 1958 cho đến năm 2009. Chúng ta với nhiệm vụ gìn giữ để không bị mai một theo thời gian và trách nhiệm truyền tải để bạn đạo có thể đọc và nghe được tất cả những bài thơ của Đức Thầy, chúng tôi thành tâm đọc và phát hành trên mạng YouTube qua kênh Vô Vi Online. Thương mời quý bạn đạo lắng nghe và cùng đọc chung. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Bài thơ Hành Triển Phân Minh. Không hành sao đạt hỡi huynh, không tu sao tiến rõ tình thực hư. Khép mình tạm cảnh vui cười, xưng hùng xưng bá, người người khổ đau. Chẳng sao biết được trước sau, phỉnh mình phỉnh họ cầu nhàu nội tâm. Tình thương sẵn có chẳng tầm, hướng ngoài động loạn tạo lầm tạo sai. Bên trên Thượng Đế an bài, thế gian người tưởng là tài hơn cha. Tâm không giữ hiếu chan hòa, sống trong eo hẹp thiết tha cảnh trần. Chẳng còn lý trí xét cân, phân tâm ly tán mở tầng đấu tranh. Chẳng còn sáng suốt thực hành, khổ đau tự tạo tạm đành phải theo. Luôn luôn cảm thấy mình nghèo, đeo theo tiền bạc, leo trèo té nhanh. Mấy ai rõ được lý thanh, tóm thâu trọng trượt, tự dành phần hơn. Bất minh lại giận với hờn, khổ thêm càng khổ, quên ơn cha trời. Cùng chung nhịp thở nơi nơi, do trời ban rải tạo lời phản tâm. Lắm khi bực tức thì thầm, trách than Thượng Đế chẳng tầm độ cho. Tâm can bấn loạn vầy vò, do đâu tạo khổ tự mò không ra. Vì tâm eo hẹp chẳng hòa, muốn mình khống chế cái ta anh hùng. Quên mình vị trí người khùng, bất minh đời đạo chẳng vung chơn tình. Khó hòa khó hợp khó minh, tình thương đạo đức do mình ân ban. Từ đời qua đạo chuyển sang, thực hành là chánh mới an tấm lòng. Cảnh đời có đục có trong, phong ba bão táp khai vòng mở tâm. Chiến tranh dẫn tiếng tự tầm, con đường hòa hợp tránh lầm tránh sai. Giết rồi xem thử ai tài, hai người cũng chết vậy ai anh hùng. Biết hồn mới rõ mình khùng, giết nhau vô ích
vẫy vùng làm chi, sửa mình trật tự hợp thì, quy y chân pháp tự ghi tiếng hoài. Trong ta có sẵn thanh đài, hai vai tự gánh, rõ ngài là ai. Điển thanh tự giữ tiếng hoài, không còn trì trệ nơi hai đạo đời. Tâm minh khai triển mở lời, giúp người học hỏi tự rời tham sân. Hồn thời sáng suốt tự phân, phần thanh phần trược, phần gần phần xa. Thực thi nguyện niệm Di Đà, chan hòa đời đạo tự hòa tiến lên. Lý kia khai triển vững bền, trong đời có đạo chẳng quên cội nguồn. Thế gian là cảnh làm tuồng, đóng vai chồng vợ bỏ luôn tâm hồn. Tịnh tâm mới rõ sinh tồn, phần hồn bất diệt rõ hồn vô sanh. Giáng sinh học hỏi thực hành, nằm trong sanh tử tâm đành phải theo. Có không, không có chẳng nghèo, theo đường thanh tịnh chẳng theo bạc tiền. Chẳng còn gánh nặng tạo phiền, chỉ lo tiến hóa mối duyên cảm giao. Thế gian đủ sắc đủ màu, tâm ta chẳng động trước sau dung hòa. Càn khôn vũ trụ một nhà, cha con đồng cảnh cùng hòa tiến lên. Giữ tâm thanh vững lại bền, thực hành tự tiến chẳng quên đạo đời. Vía hồn thức giác tự rời, học thêm sáng suốt đến nơi an toàn. Cảnh trời cao đẹp sống an, cảnh đời tạm bợ khó ban chân tình. Thân hình là cảnh địa linh, tự mình xây dựng chân tình quảng khai. Trí tâm khai triển dồi mài, tiếng trong đà tiếng, tiếng hoài không ngưng. Tình thương Thượng Đế sáng bừng, tâm người tự thức chẳng dừng nơi nào. Tiến hành vượt mức phá rào, từ đời qua đạo nơi nào cũng thông. Cảm minh định luật hóa công, góp công xây dựng thương lòng quảng ban. Biết cha biết mẹ mới an, muôn đàn như một rõ ràng phân minh. Quý yêu Thượng Đế chân tình, giúp hồn tiến hóa tự minh cha trời. Sống trong khung cảnh không lời, theo ngài không bỏ đời đời an vui. Thực hành điêu luyện rèn trui, nay minh mai thức hưởng mùi đạo tâm. Cảnh đời cảnh đạo uyên thâm, giúp tâm khai triển tự thầm tiến lên. Minh tâm kiến tánh tạo nền, một lòng một dạ chẳng quên cha trời. Bình tâm xem xét nơi nơi, hồi sinh bất diệt hợp thân.
thời cải trang, đổi thay mỗi lớp mỗi màn, vạn thù quy một cùng đàn tiếng chung. Thức rồi tránh cảnh điên khùng, khoan dung tự tại trung dung tiến hoài. Chẳng còn tạo cảnh lầm sai, thương yêu vô tận chờ ngày hội tâm. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Mạc Xây, ngày 10 tháng 12 năm 1981. Bài thơ Tình thương vô tận. Tình thương cao đẹp thức tâm, thành phần ô trược tạo lầm tạo sai. Tiến lên thức tỉnh hoài hoài, trong không mà có lập đài ngộ tâm. Yêu cha thức tỉnh chơn tâm, yêu hoài không ngán yêu tầm điển thanh. Cha trời phân giải thực hành, lấy không làm đích đạt thành chơn như. Chuyện đời lỡ khóc lỡ cười, chuyển cho thức tánh người người phải theo. Đấu tranh tranh đấu vẫn nghèo, vì hồn chưa tỉnh vẫn theo cảnh đời. Thức tâm dọn gánh tự rời, quy về nguồn cội đời đời an vui. Thế sanh ý chí rèn trui, trong đời có đạo an vui tấm lòng. Chẳng còn sống cảnh phập phồng, thế gian trường học tạm tòng tạm đi. Chẳng còn động loạn sân si, quy y chân pháp ta thì thức tâm. Cùng chung nhịp thở tự tầm, từ đời qua đạo chẳng lầm chẳng sai. Biết hồn biết vía mới tài, tự thâu tự phóng chờ ngày ra đi. Di Đà lục tự hợp thì, niệm cho khai triển sân si chẳng còn. Tình thương cao cả véo von, gọi về thanh cảnh lòng son vững bền. Trong ta có sẵn đạo nền, quân bình tiến hóa chẳng quên cha trời. Ngài đang thực hiện nơi nơi, giúp cho nhân loại tự rời tham sân. Chung lo chung tiến góp phần, giải mê phá chấp khai tầng cảm giao. Nằm trong nguyên thức nhiều màu, người giàu phải chịu đớn đau cảnh này. Cùng chung trao đổi hằng ngày, sửa mình tiến hóa giữa thầy giữa ta. Sống trong khí giới ôn hòa, tình thương đạo đức chẳng xa cha trời. Cùng chung xây dựng mở lời, thương yêu mọi trạng lập đời văn minh. Nằm trong quy luật của mình, tự hành tự triển tâm linh hợp hòa. Chẳng còn oán trách lo xa, tự hòa tâm thức lập đà tiến lên. Luật trời vẫn giữ vững bền, nhiều người tiến hóa chẳng quên cha trời.
thành tâm thực hiện đời đời, quân bình đời đạo, sống nơi an toàn, xác thân giải trượt tỏa thoàng, một đàn tiến hóa mới an tánh lòng. Chẳng còn lệ thuộc tham tòng, quy về nội thức, chẳng còn si mê, thực hành tự hướng trở về quê xưa chốn cũ, chẳng mê bận lòng, tự mình hành triển khai thông, trở về thanh tịnh chơn lòng đạt an. Đạo đời biến chuyển nhiều màn, cơ trời vận chuyển khai đàn diệu sinh, tình thương ban rải chân tình, rõ mình rõ đạo chân tình thực hư, tự gom ý chí chẳng lời, cười cho nhân loại người người đảo điên, thi đua lường gạt tạo phiền, giữ tâm động loạn theo tiền giết nhau. Chẳng còn tình nghĩa trước sau, khó thành lại bại cầu nhau nội tâm. Khí trời giao cảm uyên thâm, dìu cho nhân loại tự thầm tiến lên, gạt mình lại khóc lại rên, chẳng còn sung sướng như bên quê nhà, chẳng còn trực tánh thực thà, khổ rồi lại khổ chẳng hòa được ai, trách trời trách đất trách hoài, chẳng còn thương tiếc tự đầy lấy thân, quên hình thượng đế ân cần, nhắc cho nhân loại góp phần dựng xây, không tu lại muốn biết thầy, biết luôn thượng đế ngày ngày làm sai, quên mình lại giống như ngài, không lo gánh vác chỉ xài không thu, điển hòa hỗ trợ cái ngu, tự mình ràng buộc thân tù đa đoan, chẳng lo phán xét luận bàn, chỉ lo tham dục lập đàn khổ đau, cực hình giao cảm trước sau, đối đầu nghịch thuận nhiệm màu quan khai, biết mình mới thật là tài, thanh bình tiến hóa, ngộ ngài ngộ ta, điển thanh truyền cảm chan hòa, giải mê dẹp loạn thật thà quy y, trở về khung cảnh uy nghi, nằm trong nội thức tâm thì sáng an, đời là cảnh khổ tạo màn, tự che không tiếng khó ban chân tình, thực hành điêu luyện mới minh, trách mình khai triển tự minh lý trời, ba ngôi đặt để nơi nơi, thượng trung với hạ do trời ân ban. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Paris, ngày 17 tháng 12 năm 1981. Bài thơ Khóc vì nhân loại. Khóc vì nhân loại điêu linh, khóc vì nhân loại tánh tình bất chơn, khóc vì nhân loại giận hờn, khóc vì nhân loại quên ơn Phật trời,
khóc vì nhân loại bỏ rơi, khóc vì nhân loại quên trời quên ta, khóc vì nhân loại bất hòa, khóc vì nhân loại thiết tha cảnh trần, khóc vì nhân loại bất nhân, khóc vì nhân loại mở tầng đấu tranh, khóc vì nhân loại cạnh nanh, khóc vì nhân loại không hành không tu, khóc vì nhân loại vẫn ngu, khóc vì nhân loại ở tù mới hay, khóc vì nhân loại làm thầy, khóc vì nhân loại ngày ngày tạo sai, khóc vì nhân loại thị oai, khóc vì nhân loại chẳng tài hơn ai, khóc vì nhân loại tự đầy, khóc vì nhân loại ngày ngày lún sâu, khóc vì nhân loại lo rầu, khóc vì nhân loại bỏ tàu chân tâm, khóc vì nhân loại khóc thầm, khóc vì nhân loại chẳng tầm đường đi, khóc vì nhân loại ghét nghi, khóc vì nhân loại chẳng đi về trời, khóc vì nhân loại chẳng rời, khóc vì nhân loại sống đời tham sân, khóc vì nhân loại chẳng cần, khóc vì nhân loại khó phần giải thông, khóc vì nhân loại chẳng thông, khóc vì nhân loại tréo trồng gạt nhau, khóc vì nhân loại đối đầu, khóc vì nhân loại giết nhau hoài hoài, khóc vì nhân loại lười hoài, khóc vì nhân loại tạo sai tạo lầm, khóc vì nhân loại khép tâm, khóc vì nhân loại chẳng tầm thực chơn, khóc vì nhân loại thiệt hơn, khóc vì nhân loại tạo ơn giả tình, khóc vì nhân loại bất minh, khóc vì nhân loại tạo tình khổ đau, khóc vì nhân loại muốn mau, khóc vì nhân loại khổ đau đời đời, khóc vì nhân loại lệ rơi, khóc vì nhân loại sống đời khổ tâm, khóc vì nhân loại điếc câm, khóc vì nhân loại chơn tâm khó hòa, khóc vì nhân loại ta bà, khóc vì nhân loại bỏ nhà không lo, khóc vì nhân loại nằm co, khóc vì nhân loại chẳng mò được chi, khóc vì nhân loại sân si, khóc vì nhân loại khó thì tiến nhanh, khóc vì nhân loại thiếu hành, khóc vì nhân loại chẳng thanh như trời, khóc vì nhân loại nơi nơi, khóc vì nhân loại chẳng xơi được gì, khóc vì nhân loại khinh khi, khóc vì nhân loại tâm thì bất an, khóc vì nhân loại bàng hoàng, khóc vì nhân loại có đàn chẳng đi, khóc vì nhân loại tự khi, khóc vì nhân loại khó thi khó hòa, khóc vì nhân loại cách xa, khóc
vì nhân loại chẳng hòa tiến lên, khóc vì nhân loại siết rên, khóc vì nhân loại bỏ nền tảng căn, khóc vì nhân loại khó khăn, khóc vì nhân loại cằn nhằn nội tâm, khóc vì nhân loại gạt thầm, khóc vì nhân loại bỏ tầm thanh quan, khóc vì nhân loại chẳng bàn, khóc vì nhân loại quên đàn về quê, khóc vì nhân loại chán chê, khóc vì nhân loại khó bề sống chung, khóc vì nhân loại bích bùng, khóc vì nhân loại tạo khùng tạo điên, khóc vì nhân loại cảm phiền, khóc vì nhân loại sống riêng một mình, khóc vì nhân loại chưa minh, khóc vì nhân loại hại mình ngày đêm, khóc vì nhân loại khó êm, khóc vì nhân loại làm rêm cả mình, khóc vì nhân loại vắng tình, khóc vì nhân loại bỏ mình bơ vơ, khóc vì nhân loại ước mơ, khóc vì nhân loại đến giờ không đi. Kính bái Lương Sĩ Hằng. Gen, ngày 23 tháng 12 năm 1981. Bài thơ Tham Thiền. Tham thiền tái ngộ thanh nguyên, thanh truyền giải đáp giải duyên trượt trần, cảm minh thức giác nghĩa ân, bao lần thay đổi bao lần dựng xây, hiền nay hiểu luật trả vay, con đường minh triết tâm này phải tu, đạt thanh giải tỏa tâm mù, quy nguyên nguồn cội trùng tu thiên đàng, thế sanh có sẵn pháp quang, siêu nhiên cấu trúc tùy đàn mà đi, nằm lòng ôm ấp sân si, cũng vì khí trượt chuyển ghi tâm trần, tưởng mình đã đạt một phần, đâu dè thua hết phải lần tiến tu, biết mình còn dại khờ ngu, khí hòa giao tiếng chẳng tu đợi gì, mê lầm tạo khó một khi, khó mà gỡ gạt khó đi về trời, tham thiền thức giác nơi nơi, ngồi đây hiểu đó do trời ân ban, lắm khi lệ chảy hai hàng, biết mình trì trệ khó an tâm hồn, tham thiền rõ đấng chí tôn, càng khôn bán rải thanh nguyên điển lành, âm thinh truyền cảm đạt thanh, thanh truyền giải giới giữ dành đường tu, thoát phàm tránh cảnh khờ ngu, tiêu dao cực lạc rõ tù thế gian, chẳng còn động loạn bàng hoàng, minh tâm kiến tánh chàng nàng như nhau, dù cho kẻ trước người sau, quân bình tự tiến chung nhau hợp bàn, thức tâm ngộ cảnh lạc an,
Thám thiền tận độ, tận bàn lý chân, chẳng còn mê chấp giận hờn, sửa mình tiến hóa như đờn lên dây, hồi sinh thức giác vui vầy, kiếp người nắng mũi ngộ thầy ngộ ta, lệ rơi tình cảm chan hòa, thương yêu xây dựng tình ta tình người, tu tâm dưỡng tánh vui cười, người người hoan lạc rưới tươi tình trời, nhạc thanh trỗi dậy nơi nơi, truyền tâm thức giác lập đời thượng nguồn, cha trời sáng suốt ban ơn, người tu thọ lãnh giải hờn giải mê, thức tâm hướng trở lộn về, cha yêu muôn loại hương quê của hồn. Lương Vĩ Kiên, Montreal, ngày 17 tháng 9 năm 1983.